Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 214, sau khi Địa Huyệt Chu Hoàn chạy trốn, cũng là lúc đám người của Vũ Hồn Điện phát hiện ra Đường Tam và Tiểu Vũ. Một tên hắc y nhân thấy Đường Tam và Tiểu Vũ còn trẻ như vậy, thân tình kiêu ngạo ngẩng cao đầu lên, vẫy tay với đồng bọn bên cạnh. Trong giới hồn sư, thực lực là căn bản của mọi thứ, là một cường giả cấp bậc hồn đấu la, lão coi thường những người trẻ tuổi như Đường Tam và Tiểu Vũ là một việc hết sức bình thường. Một tên hồn đế trông thấy dáng vẻ xinh đẹp mỹ miều của Tiểu Vũ không khỏi nổi lòng tham, hắn hất hàm lớn tiếng hướng về phía nàng. "Này tiểu cô nương xinh đẹp, mau qua đây." Đối phương mắt thấy Tiểu Vũ tỏ ra vô cùng sợ hãi, lại càng trở nên hưng phấn. Hắn tiến lại gần như muốn vồ lấy ăn tươi nuốt sống nàng vậy. Thế nhưng khi tiến lại gần, hắn bị hấp dẫn bởi kiện vũ khí tỏa ra quang mang sáng chói sau lưng nàng. Đặc biệt là sự tạo hình kỳ dị của tam xoa kích và cảm giác dày nặng tản phát ra trên đó. Đối với hồn sư mà nói, vẫn là rất có sức cuốn hút. Cũng trong lúc này, ở một nơi khác, Đới Mộc Bạch và Đới Suy Tư cưỡi trên lưng chiến mã, đứng trên đỉnh núi nhìn về phía thành lũy xa xăm. Nơi đó chính là lãnh thổ của Tinh La Đế quốc. Trên cái mục bàn này, cả hai không khỏi nhớ về thời còn trẻ khi hai huynh đệ sốc nổi đấu đá tương tàn lẫn nhau. Hiện tại, cả hai không những đã trưởng thành mà còn cùng nhau kể vài tác chiến, đúng là việc bọn họ không thể ngờ tới. Tình hình chiến sự hiện tại đã không mấy khả quan. Vì vậy, cả hai biết rõ trách nhiệm của bản thân đối với quốc gia của mình lớn đến mức nào, bọn họ chỉ có thể cùng nhau chiến đấu hết mình. Trở về biên giới giữa hai đại đế quốc, quốc vương của Tinh La Đế quốc và Hoàng đế Tuyết Băng cùng các trưởng lão của hai bên đang có một cuộc họp bàn chiến lược. Nhận được tin phía bên Võ Hồn Đế quốc bất ngờ có một người khổng lồ xuất hiện, cản quay bay chiến trường, khiến hết thảy nhân mã phải lui binh. Hai vị đế vương vô cùng tức giận, đồng thời bọn họ cũng cảm giác được một nguy cơ to lớn. Sau cuộc họp này, Đới Duy Tư ngỏ ý muốn Đới Mộc Bạch trở về cùng với hắn gánh vác Giang Sơn. Thế nhưng Mộc Bạch hắn tự do tự tại đã quen, đâu có dễ dàng nhận lời như thế. Dù cho anh trai mình hết lời khuyên can, Đới Mộc Bạch vẫn nhất quyết từ chối vương quyền. Hắn chỉ có thể đồng ý cùng huynh trưởng của mình tiếp tục kể vài tác chiến mà thôi. Trên bãi chiến trường đổ nát bóng dáng người khổng lồ đi đến đâu, huyết quang dày đặc bao phủ đến đó. Và tên này không ai khác chính là hệ tân của Võ Hồn Dung hợp kỹ, thuộc về ba người: Hồ Liệt Na, Tà Nguyệt và Hỏa Diễm. Thanh liêm đao trên tay người khổng lồ màn sát khí nồng đậm đã đánh lui binh đoàn của Tinh Đấu cùng Tinh La Đế quốc. Điều này cho thấy sức mạnh khủng bố đến từ Võ Hồn Dung hợp kỹ được thế hệ hoàng kim nhất đại của Võ Hồn Điện thì triển ra. Quay trở lại làng Nhật Xâm Lâm, khi biết được tin tức của Địa Huyệt Chu Hoàng, đám người của tổ đội liệp sát hồn thú đã yêu cầu tất cả phóng xuất ra võ hồn, bao gồm cả Đường Tam và Tiểu Vũ. Đối với lời đề nghị này, Đường Tam hắn giả vờ từ chối với lý do hồn hoàn của cả hai đẳng cấp thấp, xuất ra cũng không có tác dụng. Thế nhưng tên cầm đầu dứt khoát yêu cầu bọn hắn xuất ra. Vì thế, Đường Tam nhờ hắn cầm hộ tam xoa kích trên tay mới có thể vận chuyển nguồn lực phóng xuất võ hồn. Yêu cầu này khiến đám người kia tỏ ra khinh bỉ bọn hắn ra mặt. Thế nhưng tam xoa kích vừa rời khỏi tay Đường Tam, sức nặng 10.800.000 cân suýt chút nữa đè bẹp lên cầm đầu, khiến hắn xích mặt. Lúc này, Đường Tam không có đủ dân nữa, trực tiếp lấy mạng 8 tên kia, khiến tất cả cùng lúc bốc hơi khỏi đại lục. Đáng tiếc nhất là một tên trong số đó thiếu chút nữa là đã có thể tấn phong lên phong hào đấu la, chỉ trách hắn quá đen đủi mà thôi. Tiêu diệt một tiểu đội hồn sư Võ Hồn Điện thực lực không kém, đối với Đường Tam mà nói dễ như trở bàn tay. Sau chuyến hành trình đi Hải Thần đảo, lúc này Đường Tam đã chính thức lột xác, trở thành cường giả tầng lớp cao nhất trên đấu la đại lục. Cách đó không xa, ở trong bóng tối một thân thể khổng lồ trong trạng thái tàng hình vẫn không ngừng zoom ánh mắt sắc bén theo dõi nhất cử nhất động của Đường Tam và Tiểu Vũ. Chủ nhân của ba con mắt đỏ lòm này không ai khác chính là Địa Huyệt Chu Hoàng, nó đang đợi thời cơ thích hợp để có thể chạy trốn. Lúc này, Đường Tam cùng Tiểu Vũ dường như bỏ đi, thế nhưng tinh thần lực của Đường Tam vẫn gắt gao dò xét. Mắt thấy gan nhân loại kia đã đi xa, Địa Huyệt Chu Hoàng chủ quan đã chính thức mắc bẫy. Đường Tam đem tam xoa kích cắm ở trên mặt đất, lấy tay che khuất tầm nhìn của Tiểu Vũ. Hồng quang chợt lóe, trong nháy mắt một tiếng nổ thanh thúy vang lên, âm thanh vang vọng xuyên suốt Lạc Nhật Xâm Lâm. Thân thể Địa Huyệt Chu Hoàng vừa định chạy thoát thì gặp phải công kích của Đường Tam, khiến nó trở tay không kịp, liền trực tiếp mất mạng. Đường Tam lúc này cảm thấy có chút tiếc nuối vì con nhện kia ra đi trong tình trạng hoảng sợ tột độ, vậy mà không lưu lại khối hồn cốt nào. Nói Tiểu Vũ chờ hắn một chút, Đường Tam ngồi xuống bắt đầu quá trình hấp thu hồn hoàn. Đến đây thì cũng hết tập 215 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.